Rồi, ok, hôm nay chúng ta sẽ làm toán tiếp nha. Let's do more math. We have a class here. Okay. Rồi, ok. Let's do this one. The total cost of the factory consists of fixed cost and variable cost. Thì cái giá tổng chi phí của một cái xí nghiệp á, một cái nhà máy, thì tổng chi phí nó bao gồm gì? Chi phí cố định fixed cost và variable cost, nó chính là những chi phí biến đổi biến thiên. Những chi phí cố định và variable cost những chi phí biến động biến thiên. When the factory is working at the capacity rate capacity rate nó là làm việc ở cái nhịp, làm việc ở cái khả năng của nó là 85% đi, thì cái chữ capacity này các bạn hay dịch là như nào ta? Công suất lao động. Okay, let's just say that efficiency. Okay, capacity rate, efficiency. Khi mà cái nhà máy này hoạt động ở công suất là 85% đi. The variable cost amount to, động từ to amount nha. It's a verb to amount. The variable cost amount to $53,125. Nếu mà nhà máy làm việc công suất là 85% đi, thì cái chi phí biến động á, nó sẽ lên đến con số 53.125 đồng. They ask you what are the total cost. If the fixed cost amount to $12,500 and the factory is working at full capacity. Nếu mà bây giờ cái giá biến động, cái giá mà fix á, nó lên đến con số là 12.500 và cái xí nghiệp này đang làm việc ở cái khả năng là 100%, full capacity là 100% á. Full capacity means like 100%. Sorry, I have to mute Miss Anna now, it's so noisy. Bên Anna hơi bị ồn cho nên tắt mic luôn. Okay, bây giờ full capacity means 100%. So what will be the total cost? Please calculate that. Tính đi mọi người. What you have? Tính được 75.000 không mọi người? 75.000 đúng không? Yeah, 75,000. It's about 75,000. Còn cái bên trên thì là nhân chéo chia ngang thôi. Đó 100% nhân cho 53.000 mấy chia cho 85%. Nó ra được cái variable cost lúc mà làm việc ở 100% hiệu suất. So it's gonna give you a variable cost at 100% capacity, that is 62,500. And you plus 12,500, you get $75,000. 75.000 đô. Alright. This is a very weird question that appear in the exam again. I've seen it. Cái câu này tự nhiên xuất hiện lại trong cái gì ta? Lúc mà đi thi luôn đó mọi người. In a random sample from, này viết sai chính tả nè. This is from, okay? In a random sample from an organization, 4 out of 5 staff members eat 0 spiders per week.
trong một cái mẫu ngẫu nhiên thôi, lấy từ một cái tổ chức, 4 trên 5 nhân viên thì ăn 0 con nhện một tuần, không ăn con nhện nào trên một tuần hết. An anonymous teacher, the fifth person, eats 7 spiders per week, 1 spider each day during the period of data collection. Một cái người giáo viên vô danh ẩn danh nào đó, tức là người thứ 5 á, ăn 7 con nhện một tuần, tức là 1 con nhện mỗi ngày trong cái quá trình mà thu thập thông tin. In the population of 50 staff members, the total average of spiders eaten is 70 per week. And they ask you, is this a valid statistic? Nó có valid hay không? Thì bây giờ nó hỏi là trong cái quần thể mà có 50 nhân viên đi, thì cái tổng số nhện được ăn là 70 con một tuần. Hỏi đây có phải là một cái thống kê có hiệu lực hay là có hợp lý không? So we have different answers here. A, this is a valid statistic, hợp lý, nó có hiệu lực. B, the anonymous teacher is an outliner. An outliner, người ngoại đạo, người mà không nên tính vào trung bình, người mà không nên tính vào á. Like an outliner is someone you should not calculate it in, you know, because they're so different. And that can affect the average. Những cái người mà nó quá lạ lùng á, tính vào luôn nó có thể ảnh hưởng đến cái tập thể, cho nên nó gọi là outliner. An anonymous teacher is an outliner and should not be counted. Cái người giáo viên vô danh này là một cái người outliner, một người ngoại đạo nằm ngoài, không nên được tính vào. C, this is a misleading statistic. A misleading statistic, một cái thống kê misleading, một cái thống kê làm người ta hiểu sai. Due to the small sample size, do là cái kích cỡ của mẫu. Tức là người ta làm nghiên cứu á, thì thường á, là nếu mà các bạn chọn cái mẫu mà nó càng nhiều người á, càng nhiều, thì là cái xác suất mà bị sai số á, nó sẽ càng thấp. Ví dụ như bây giờ các bạn lấy làm nghiên cứu mà 1.000 người, đó là sample size 1.000 người đi, so với lại 100.000 người, thì đương nhiên cái 100.000 người nó sẽ đáng tin cậy hơn là cái nghiên cứu có 1.000 người thôi. Tại vì lỡ đâu chỉ có một vài người nó khác người một chút xíu, outliner, nó ảnh hưởng đến toàn bộ nghiên cứu luôn một cách dễ dàng hơn nếu mà so với lại 100.000 người chẳng hạn. Mọi người hiểu chưa nào? Understand this one? Ví dụ như lớp mình có 10 người đi, mà lỡ đâu có 1-2 người nghỉ thì nó cũng không ảnh hưởng lắm. Nhưng mà nếu lớp mình có 4 người đi mà 2 người nghỉ là có vấn đề ngay. Nó cũng giống vậy đó. It's like that. So when you do statistics, remember sample size important. The bigger the sample size, the more reliable. Nó càng đáng tin. The more reliable your research is. Because there will be less chance for what is it called? Bias. Sự lệch lạc. Nó sẽ càng ít cái cơ hội nó bị lệch lạc về con số. Bias. Okay. See, this is a misleading statistic due to the small sample size. Đây là một cái thống kê không có, nó gây ra người ta hiểu lầm do là cái mẫu này nó quá nhỏ. Hoặc là D, không có nào hết, none of the above. What do you think? Các bạn nghĩ sao? What do you think? B. I also choose B too. Thầy cũng chọn câu B. Yeah. The anonymous teacher is an outliner, should not be counted. Cái người giáo viên này là cái người mà lạ lùng bên ngoài thôi, không nên tính vào cái tổng. Tại vì sao? Cái chuyện ăn nhện một cái chuyện rất là lạ lùng, you know. Lỡ đâu nguyên công ty đó lúc mình lựa mẫu, mình lựa nhầm vào 5 cái người mà trong đó có một người lạ lùng đó, thì không lẽ nguyên cả cái tập thể đó
Nó vẫn bị tính là lên 70 người, 70 công nhận tuần hả? Đúng mọi người. Nó gọi là con sâu làm rầu nồi canh á. Như nào? Tự nhiên lỡ đâu mình lấy mẫu mình hên xui mình lại trúng cái người mà lạ lạ đó. Không nó ảnh hưởng đến nguyên tập thể đúng không mọi người? Vâng. So basically it's an outliner, should not be counted. So let's do this one now. Ra được chưa mọi người? Nè bây giờ how much Mr. K need to deposit? Ông K cần phải deposit là đặt cọc á, đưa vào trong một cái tài khoản 6 tháng ở cái annual interest rate. Annual là hàng năm, interest rate là cái lãi suất hàng năm 10% để mà ổng rút ra được $5.200 ở cái cuối của cái interest period, 6 month interest period. Tức là sau cái kỳ mà tính lãi 6 tháng á, ông lấy được 5.200. So basically có phải là cái ông K này sau 6 tháng ông phải nhận được tiền gốc là X đúng không các bạn? Gốc là X xong rồi cộng với cái lãi là X nhân cho 10% là 0.1, nhưng mà mới có nửa năm thôi cho nên phải nhân cho 0.5 nữa, một nửa đó, thì nó sẽ bằng là 5.250. So basically the original amount he deposited is X and then plus the interest is X times 10%, 0.1, but that's only half a year. So times 0.5, you get this one, and finally you get X is $5,000, right? Cái chỗ này là đồ quánh máy xài ấy nha. Cái số 4 là cái chữ đô la đó nha. Wow. There's a typo mistake here. It should be $5,000 here, you know. The dollar sign. Chắc quên bấm shift, shift 4. Okay, so the answer is 5,000. Okay, let's do this one now. Miss Liz, can you read this one for us? The amount of The amount, đứng trước chữ A và đứng trước nguyên âm mà. The amount of $10,000. the amount of $10,000 was invested into the product. In the end of the year 2019. 2 years later, in the end of the year 2021, the next $10,000 Was invested to the same project. Project. những âm đầu. Project. What is the final value of the investment? Value What is the final value of the investment. The investment, tại vì chữ y ngắn, nguyên âm. The value of the investment in the end of the year 2022.
When annual rate 2022. Two, tattoo, gato, gato, tattoo, tattoo, toto. 2022. 2022. Two, When two, two, annual two. rate Two chứ không phải là chu nha. two, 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 gato, gato. Gato, to, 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 to. 22, 2022. 2022. 2022. When annual When rate annual of rate of return return 5%. Okay, now ok, cái lượng là 10.000 đô được đầu tư vào một cái sản phẩm ở cuối năm 2019. 2 năm sau đó, cuối năm 2021, 10.000 đô tiếp theo được đầu tư vào cùng một cái dự án như vậy. Hỏi cái giá trị cuối cùng của cái đầu tư đó ở cuối năm 2022 khi mà cái annual rate of return, cái khoản mà đầu tư được trả về hàng năm là 5%. Annual rate of return, khoản trả về hàng năm là 5%. Tức là cái lời á. So 5% is like an interest, you know. Please do this. Let me check this one. Annual rate of return. Careful. I think you need to be very careful with this one. It's 21 025. Cái vấn đề ở đây là cái annual rate of return này nó có cộng gộp hay không nha. It's I'm not so sure if the annual rate of return here it's cumulative or not. Mang tính cộng gộp hay không? Is it cumulative? I think yes, because you invest, right? Otherwise, it would be like in a bank. Nếu mà không, nó giống như trong ngân hàng rồi, không tính cộng gộp. I think it's cumulative, I think. So at the end of 2022, he has 525. Well, let me just. Okay, this one and then times 1.05. Well, if we accumulate, if we calculate it cumulative, it should arrive at the final answer.
Nếu mà mình tính nó cộng gộp thì nó sẽ ra cái câu cuối cùng nha. But what is your answer? Yes, that's in my answer. Oh, really? Anyone else? But if you do not calculate them as cumulative, well, that will be a bit different, right? Yes. Yes, but I mean, normally you invest, it would be cumulative. Thông thường mà mình đầu tư nó phải tính theo cái kiểu cộng gộp, xong rồi năm sau là tính dựa vào cái đầu tư năm trước cộng với lãi năm trước. I think it's about 22,076, around that. Okay. I'm not an investor, so I don't know, okay? I'm only a math and English teacher, okay? Okay. Alright, let's do this one. A bằng 2. Yes, it's A equal to 2. Very good. Do you have the same answer, class? Yes. Okay, should be that. Okay, let's move on to the next one. Oh, Mr. K again. You have to find his annual earning. Phải tìm ra cái khoản ông kiếm được hàng năm. I think Mr. K is Korean. I'm just joking. Okay. Okay. I'm just joking. Okay. Okay. But yeah, Mr. K has 9.5% of his earning deposited into a retirement account. Ông K này có 9.5% của những cái khoản ông kiếm được á đưa vào cái tài khoản mà để nghỉ hưu. If this amounts to $308.75 per month, find his annual earnings. Nếu cái lượng mà deposit này nó lên đến con số 307.75 đô một tháng đi thì phải tìm cái lượng ông kiếm được hàng năm.
Ra được nhiêu mọi người? 39,000. 39,000, isn't it? Yes. 39,000 is actually quite below average, you know. Kiếm vậy là kiếm gọi là dưới trung bình đó, bên Mỹ á. It's actually a bit too small, to be honest, in America. Because you have to pay for so many things. So this is actually not much at all. Okay, now you have something here. Tuấn Anh, can you read this one? A Finnish company. A Finnish company has invoice of 39,000 US dollar. How many euros does the company either won or lose if the exchange rate for the US dollar change from 1 euro A equal euro a euro equal equal to... to 1.53 Tiếng gì to u u vậy ta? có What's người that đi ngoài hành noise? có người Do you... đi ngoài hành lang phòng em. Oh, À, so it's not me. So it's not dạ, me, right? vâng vâng ạ, vâng ạ. Bên nào ta? Bên em có người đang đi ngoài hành lang phòng em thầy ạ. Oh, that's why I heard the noise from my side. I thought it was my equipment, you know. Vâng. Alright. Một cái công ty của Phần Lan nó có một cái invoice là một cái hóa đơn 39.000 đô la Mỹ. Hỏi cái công ty này thắng hay là lỗ mất bao nhiêu euro nếu mà cái tỷ giá đổi tiền á của cái US dollars nó thay đổi từ 1 euro bằng 1,533 thành 1 euro bằng 1,42. Ok. Oh. This one. So what's your final answer then? 1,975 lose. Yes. Lost 1975 euros. Tại vì sao? Nếu mà cái tỷ giá đổi tiền nó đổi từ 153 xuống 142 đi thì có phải là công ty phải trả thêm đến 1.975 euro. Tại vì con số nó tăng từ 25.000 mấy cho đến 27.000 mấy. Tức là công ty phải trả thêm. Cái khoản đó tự nhiên bị lỗ mất 1.975 euro các bạn. Yes. You see, the company actually lose that much. So that's a lot of money if the exchange rate changes. Now, so let's move to this one. Okay, so Miss Tan, can you read this one for us? The fixed cost in sales.
Em xin phép lần sau em đọc nha, tại vì em đang bắt đầu học lớp phát âm. Em mới bắt đầu học tiếng Anh. Oh, really? Dạ. Okay, fine then. Anna, please. Yes. The fixed Yeah. cost. The fixed cost in sales of the product Product, những âm đầu danh từ. product À. are $85,000 Dollars per year. per year, and variable costs are 2.10 Two US point, dollar. point. Two point. Point, nó là point á, point. 2.1 dollars per unit. $2.10 per unit. Nó đúng là 2.1 mà đúng không? 2.1. I think it's 2.1 dollars. 2.1 US dollar per unit. How many units should be sold to reach break even To point? reach, y kéo dài, to reach break even point. To reach break To even. to reach break even point. To reach break even point. When Break the even selling point. Point nè, point. Point. even point. Đúng rồi, Even chính xác. point. When the selling price of the product is 3.2 point. 3 Tara, 3.2 US dollars per dollar. unit. Dollars per unit. Dollar per unit. Ok, bây giờ cái giá fixed, giá mà cố định trong cái doanh số của một cái sản phẩm nó là 85.000 đô la một năm. Còn cái giá mà biến động á, nó là 2.10 đô la một đơn vị được bán. Thì đương nhiên nếu càng bán càng nhiều đơn vị thì cái giá variable cost nó cũng sẽ càng tăng theo thôi. So of course the variable cost would increase if you sell more units or if you make more units. Hỏi là nên bán được bao nhiêu đơn vị để mình đạt được cái điểm gọi là break even point. Vốn. So basically break even là hòa vốn á. Hòa vốn hay còn gọi là huề vốn á. So break even point, cái điểm huề vốn. Nên bán được bao nhiêu để mà đạt được cái điểm huề vốn khi mà cái giá bán của sản phẩm là 3 đô 20 một đơn vị. Please do this one. Giờ gọi X như số lượng mà đơn vị cần được bán đi. So what do you have? Giá bán sản phẩm 3,20 trừ cho 2 phòng 55.000 bằng 1.300.000. Ba phẩy hai x. Cái công thức của em đơn giản hơn. Em nghĩ là của em đơn giản hơn. Oh, you have a simpler formula? Em tính bằng điểm hòa vốn sẽ bằng cái cố định chia cho giá bán sản phẩm trừ cho chi phí biến đổi là ra. Interesting.
85.000 chia cho giá bán sản phẩm trừ cho chi phí biến đổi. 85.000 chia cho 1,1 cũng ra. Nó cũng ra được y chang vậy mà. Dạ đúng rồi. Yeah, as long as you arrive at the right same answer. Should be 77.272 đúng không mọi người? Yeah. It's 77,272 units. So this one. Alright, let's do this one now. According to research, a 5% increase in product prices causes a decrease of 2% in the amount of the product. How many percent does the sales of the product change? Dựa vào nghiên cứu thì sao? Cái giá sản phẩm nó tăng 5% đi. Nó gây ra một cái sự giảm 2% về cái nhu cầu mua sản phẩm. Hỏi cái doanh số của cái sản phẩm đó thay đổi bao nhiêu phần trăm? So, you know, sales of a product depending on how many products you sell, right? And then times your product's price, isn't it? Cái doanh số bán thì có phải là bằng là price of each product times the demand. Có phải là cái doanh số bán được nó sẽ là bằng cái giá từng sản phẩm nhân cho cái số lượng sản phẩm không mọi người? Tức là cái nhu cầu thị trường không? Nhu cầu mua nhu cầu mua là bao nhiêu sản phẩm, xong rồi nhân cho cái giá từng sản phẩm nó ra được là cái doanh số đúng không mọi người? So sales is equal to price of each product times demand. So for this question that only has a number, just choose 100, you know. Mấy câu mà có phần trăm về mà cứ chọn số phần trăm thử coi. Consider $100 as the price of each product, okay? And then consider 100 units as the demand of the product. Cứ coi như giá bán sản phẩm là $100 đi, và thị trường yêu cầu là 100 sản phẩm. Okay, so 5% increase in product price. So basically the sales will be $10,000, right? Now, a 5% increase in product price, new sales will be equal to 100 and then times 1.05 and then times 100 times decrease of 2% means 0.98. So you have 10,000 times 1.05 and then times 0.98, right? So you get $10,090. Oh. Change in sales equal to this one divided by original. You have 2.9% tăng đúng không mọi người? It's about positive 2.9%, isn't it? Yes. Cho nên là tăng giá sản phẩm. Well, maybe people should increase the price of product, maybe. Instead of like selling so cheap. Cái này chỉ là một bài thôi mà. Thực sự mà nói là trên thị trường á, nếu mà các bạn giảm giá sản phẩm thì nó sẽ tăng cái nhu cầu lên một chút xíu. Nhưng mà cũng còn tùy lắm, không phải lúc nào giảm cái sản phẩm nó cũng bán được đâu. Bán rẻ người ta nghĩ là sản phẩm mà chất lượng không tốt, tôi không mua nữa. Anyway, so let's move on to this one. Okay, Liz, can you read this one for us? The profit P realized. The profit fee realized by the company varies directly as the number of products it sells. If
a company makes If a company makes a profit if a company makes a profit of $7,800 on the sale of of 325 325 products. products, what is the profit when the company sells Profit nha, những 5,000 danh từ profit? thường những âm 2, nhân từ hai âm thường những âm 1 nha. Động từ hai âm thường những âm 2 nha. So what is the profit when a company sells 5,000 products? Ok, bây giờ cái profit, cái lợi nhuận. Động từ to realize là nhận ra, nhưng mà trong trường hợp nó là liên quan chữ reality, hiện thực á. Thì realize ở đây là gì? Có nghĩa là được hiện thực hóa, được thực hiện. Cái lợi nhuận mà được hiện thực hóa bởi một công ty á, nó biến thiên, nó varies, nó biến thiên một cách trực tiếp khi mà cái số lượng sản phẩm, như là cái số lượng sản phẩm nó bán, tức là sao? Bán càng nhiều sản phẩm thì đương nhiên là cái lợi nhuận càng nhiều rồi, tỷ lệ thuận. Varies directly means like it's directly proportional to something. Tỷ lệ thuận. Tỷ lệ thuận với cái gì đó. So inversely proportional to có nghĩa là tỷ lệ nghịch. Lợi nhuận thì đương nhiên là nó tỷ lệ thuận với cái số lượng sản phẩm mà nó bán được. Nếu mà công ty này tạo được cái lợi nhuận là $7.800 trên cái sự bán được 325 sản phẩm đi, thì hỏi là cái profit, cái lợi nhuận của nó khi công ty bán được 5.000 sản phẩm là nhiêu? It should be simple, you know. So if you get 120,000, that's the answer, I think. Yes. Yeah, 120.000 thôi. $120,000. Okay. We have this one. A 10% increase. Increase nha, danh từ nha. Increase. Còn động từ là increase. A 10% increase in the price of petrol decreased consumption by 5%. How many percentage points and in which direction did the sales return change? Bây giờ một cái sự gia tăng 10%. Một cái sự gia tăng 10% về giá xăng dầu đi, nó làm giảm thiểu sự tiêu thụ làm một khoảng 5%. Hỏi bao nhiêu phần trăm và ở cái hướng nào, cộng hay trừ? Cái sales return nó thay đổi như thế nào? Cái doanh số trả về á. So I think it's the same thing. Please solve this one. B.
Giờ coi giá xăng dầu bây giờ nhiêu, cái coi là 30.000 cho nó chẳng đi. Một thành phố Hồ Chí Minh 10 triệu người. Let's just say Ho Chi Minh City is 10 million people. And then the price of petrol is 30,000 Vietnam dong. Let's just do that. Now, so sales will be, of course, a moment. 10 million times 30,000. You get to 300 and then many zero Vietnam dong. Okay. Now, 10% increase in the price of petrol, you will get 33,000 Vietnam dong times decrease the consumption by 5%, so it should be 9,500,000 people. Should give you the answer 33,000 should give you the answer 313 500 00000. And then you take this number, you divide it by the previous one, right? I must make sure I do not write more zero than I should. So it's 4.5% increase, right? You can do it anyway. I mean, there are many ways to do this, you know. Có nhiều cách giải lắm. Miễn sao là đúng. Nói chung á là gia tăng giá xăng dầu thì người ta lời lắm luôn. Thì cái người mà bán xăng nó già nó rất là lời, mặc dù là người ta sẽ bỏ đi mua xe đạp hay cái gì đó, nhưng mà nó cũng không có bằng. Anyway, so this one is the same question. Let's do this one now. Okay, so in a tennis tournament, each player that loses a match will be eliminated from the tournament. Trong một cái cuộc giải đấu mà tennis đi, mỗi người chơi mà thua một cái trận sẽ bị loại ra khỏi cái giải đấu đó. If there are 31 matches played in a tournament total, how many players have attended the tournament? Nếu mà có 31 trận được chơi trong cái giải đấu đó, tổng cộng đi, thì có bao nhiêu người chơi đã tham dự vào cái tournament này các bạn? What do you think?
32 người. Any other answer? Dạ, 32 người. Yes. So I'm sure you have found a way, but not so sure if Anna and Lise have already arrived at the answer. So it's very simple. If you try to write on a board, oh no, let's not do this. Paint. Okay, I'm a very simple man and I do it in a simple way. Don't judge. Okay, so basically you start with, let's say, okay, if two person playing, there will be one match, right? Nếu hai người chơi sẽ có một match. If there are 3 person, there should be 2 match. If there are 4 person, there should be 3 match, right? And so on. 4 người 3 match, 2 người 1 match, 3 người 2 match. So basically, if you have 8, there should also be 7 matches, right? Có 8 người sẽ có 7 match. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7, right? So you can figure out if you have 32 people, there should be 31 matches, right? Nên mình có thể suy luận ra được là 32 người thì sẽ có 31 match, đúng không mọi người? Yeah. It's just that simple. So the answer is 32 players. Okay, let's do this one.
Nó hỏi là tổng số tiền mà nên được chia ra, các bạn tính ra nhiêu? Là ra 164. I got 164. Giờ gọi cái lượng nhỏ nhất là x đi. Let's just call the smallest amount as x, okay? So the third greatest amount will be 4 times the fourth, which is the smallest amount, right? Nếu mà cái lượng số 4 á, nó là 1/4 của lượng số 3, tức là cái lượng số 3 nó gấp 4 lần cái lượng cuối cùng nhỏ nhất. Tức lượng thứ ba nó bằng 4x. So the third greatest amount is 4x. And then the third greatest is a third of the second greatest amount. Cái lượng lớn thứ nhì nó lại lớn gấp 3 lần cái lượng lớn thứ ba, đúng không mọi người? So that will be 12x, 12x. And then the second greatest amount is half the greatest amount. Cái lượng lớn thứ nhì thì nó lại bằng có nửa lượng lớn thứ nhất thôi. Cho lượng lớn nhất sẽ bằng 24x. So that will be 24x for the greatest amount. All of them together will be the total. Cộng tất cả lại là cái total, cái tổng á. But then we know the sum of the greatest and smallest amount is $100. So x plus 24x is 100. Tổng lượng lớn nhất và lượng nhỏ nhất là 100 đô, tức là cái x cộng với cái 24x đó sẽ bằng 100. Thì tính ra được x là 4. Thế vô thì nó sẽ ra được con số là, so together we'll have $164, right? Is it? Hello? Ủa sao ba bạn tắt mic hết rồi? So why you turn off all of the microphones? You get to the answer? Okay. Yeah. Great. Okay, great. Let's do this one now. Easy one. Okay, so what do you have?
By what percentage did the salary increase? It's 50. And 20%. So it's increased by 500 euro. So 500 divided by 5,000. No, it's 20%, okay? 20%, yep. Oh, alternatively, you can do this one, I think. 3,000 divided by 2,500. Yeah, 1.2 means 20%. 1.2 tức là vẫn 20% tăng. Okay, so let's do this one. An investment produces a return of 20% per year. Một cái đầu tư nó sản sinh ra một cái trả về là 20% một năm. Hoàn trả là 20% một năm. How many years does it take for the original investment to double? Nó sẽ tốn bao nhiêu năm để mà cái khoản đầu tư ban đầu á nó gấp đôi lên? Please do this. Có thể làm rất là dễ dàng bằng một cách bấm máy, các bạn bắt được cho dùng máy tính này. You are allowed to use calculator anyway. So let's say that you invest $100, okay? So after 1 year, you have 20% return. So it means after 1 year, you should get 120, right? So after 2 years, you should get this one. After 3 years, you should get this one, isn't it? And after 4 years, you should get this much. Already more than double. Hơn gấp đôi nè. More than 100, more than double. So that's the answer is 4 years. Câu đó là đúng là 4 năm thôi. Tốn 4 năm cho cái đầu tư ban đầu nó gấp đôi lên thôi. Just need 4 years for the original investment to double anyway. Anyway, that's it. Alright, the same thing, the same kind of question. Giờ nó hỏi là tỷ lệ phần trăm đơn thuần tăng hay giảm bằng với lại một cái sự gia tăng 10% theo sau một sự giảm 10%. So basically it's the same thing we have done before. Let's just say that 10% increase and then 10% decrease, so times 0.9. So you get 99, right? So compared to the original ones, it's a decrease in 1%, isn't it?
So với cái ban đầu thì tức là 99 là chia phần trăm, nó còn trừ 1% đúng không mọi người? Giảm 1% nè. Yes. Alright, and that's that. Okay, let's do this one. Anna, Paula, and Tom. The same kind of question we have done before. A 2025. It's $225, right? Vâng, yeah. Cái câu này mình cái kiểu y chang như vậy mình đã làm rồi. We have done the same types of question before. Mấy bạn khác ra được đúng 225 không? Yeah. You got it right. Okay. Anyone else? Okay, let's move on now. B 10. $10.95, right? Yeah, Thôi right. tiền thối lại thôi mà, tiền thối lại là tiền thừa là $10.85 thôi mà. It just return 10.85. Yeah. Next. A company grants a loan, ON nha, loan of $50,000 to its subsidiary. So you need to learn a word to subsidize. To subsidize means trợ giá. So it's like you provide a help in terms of a loan, you know, that has a very low interest. Mình trợ giúp người ta giống như là cho một cái khoản tiền vay nhưng mà cái lãi suất rất là thấp chẳng hạn, đó là trợ giá, subsidize. Or it means you pay some of the amount for some people because they cannot afford it. Like for example, in Vietnam, the price of bus tickets is subsidized by the government. So that's why bus ticket in Vietnam is actually quite cheap, you know. Cái vé xe bus Việt Nam tại sao nó lại rẻ hơn bên nước ngoài nhiều? Tại vì nó được trợ giá bởi chính quyền. So, a company grants a loan of $50,000 to a subsidiary on 1st of March. Một công ty mới cho một cái khoản tiền vay là $50,000 cho cái người được trợ giá vào ngày 1 tháng 3. The rate of interest is 4%. Remember, rate of interest is per year, right?
Cái Yes. tỷ giá mà lãi suất 4% là tính theo hàng năm nha. And the total amount of the subsidiary paid to the company is $51,000. Và tổng lượng tiền mà cái người được trợ giá này trả công ty là $51,000. Hỏi when did the company repay the loan? Hỏi khi nào công ty này mới trả lại cái khoản vay này, vào ngày mấy? On which day? Ngày 15 tháng 7 đúng không thầy? No. Đáp án đúng là ngày 1 tháng 9 nha. Tại vì sao? Cái rate of interest 4% á, tức là một năm á là mình phải trả cả vốn lẫn lãi là 52.000 đúng không mọi người? Yeah. Nhưng mà đó tính là 2,2 là tiền lãi, nhưng mà công ty này trả 51.000, tức là có 1.000 tiền lãi thôi, một nửa số đó. Thì có phải là công ty này mới có nửa năm đã hoàn trả không? Yes. Tức là từ 1 tháng 3 thì cộng nửa năm sẽ ra 1 tháng 9 không? Yes. It's gonna be 1st of September, right? Đúng rồi. Good. Yes. Good, good. Alright, let's move on now. This is a bit more challenging for you. Câu này hơi bị khó một chút xíu. Okay. I have sons but no daughters. Tôi có những đứa con trai mà không có con gái. Each of my sons has twice as many brothers as he has children. Mỗi đứa con trai của tôi có gấp đôi số lượng anh em như là cái đứa con trai đó có con. Tức là sao? Số lượng cháu của tôi á, nó bằng một nửa số lượng mà con trai tôi có. Isn't it? Oh no, sorry. Each of my sons has twice as many brothers as has children. Mỗi đứa con trai tôi có gấp đôi số anh em như là ảnh có con, như số lượng mà ảnh có con.
Each of my sons has the same number of children. Mỗi đứa con trai tôi đều có cùng một số lượng trẻ em, cùng một số lượng con như nhau. Each of my grandchildren has as many cousins as uncles. Mỗi một đứa cháu của tôi có cùng số chú bác như là cái số cậu. Sorry, cousin là anh chị em họ. Cùng số anh chị em họ như là cái số cậu mà nó có. Cậu chú bác gì đó của nó có. How many grandchildren do I have? Tôi có bao nhiêu đứa cháu? So what do you think? It's a difficult question, right? Đọc đề còn không hiểu nữa. Moment. Từ từ, bình tĩnh. Just calm down. You'll be okay. Oh, sorry. So there is a good way to do this one and a bad way to do this one. Đương nhiên có cách tốt và cách xấu để làm cái bài này. Những cách rất tốt hoặc là những cách rất tệ. Okay, let's do this one. I have sons. So plural form, it means she has at least 2 sons, right? Chỗ này nó ghi là sons có s nè, số nhiều, tức là câu này bà này có ít nhất 2 đứa con trai, isn't it? You sure you understand this one? Okay, so let's say that this is the woman. Oh, size. Let's say that this is the woman, okay? And she has, let's say, 2 sons. Giống sơ đồ phá hệ của Mendel, you know. It's like a pedigree of Mendel. Let's say she has 2 sons, okay? Each of my sons has twice as many brothers as he has children. Mỗi một đứa con trai tôi có gấp đôi số lượng anh chị em như là ông có con. So it means that if this son has one child, doesn't matter if girl or boy, không cần biết là con trai con gái, mình có con. So this particular grandchildren would have one uncle, right? Cái đứa bé này nó sẽ có một đứa chú, đúng không các bạn? So it doesn't satisfy the first condition. Nó không có mãn nguyện cái điều kiện đầu tiên. Đó là mỗi đứa con trai tôi có gấp đôi số lượng brothers như có children. So it means that, what does it mean? It means that this woman must have at least 3 sons, right? Tức là có nghĩa là gì? Cái người phụ nữ phải có ít nhất 2 người con trai. So when you consider this girl now has 2 uncle, right? Yes. Nếu mà coi cái cô bé này thì là có 2 người chú. Thì là cái điều kiện đầu tiên nó mới thỏa. So it satisfies the first condition. Each of my sons has twice as many brothers as he has children. Mỗi một đứa con trai của tôi có gấp đôi số lượng brothers như là anh có con. But then they say each of my sons has the same number of children.
So it means that let's say they all have children, okay? 1 1 1. Okay. The second condition and the first conditions are met now, are satisfied now. Điều kiện 2, điều kiện 1 đều đã thỏa rồi đó. But look at the third condition. Each of my grandchildren has as many cousins as uncles. Mỗi một đứa con chị cháu của tôi có cái số lượng anh chị em họ cũng bằng với số lượng chú của nó luôn. So this girl has one cousin, two cousins, one uncle, and two uncle. So the third condition is met or satisfied. Nên cái điều kiện thứ ba nó được mãn nguyện rồi đó. 3 điều kiện luôn. So all the 3 conditions are met. So the question is, how many grandchildren do I have? Tôi có bao nhiêu đứa cháu? 3. 3, right? Yeah. Vâng. However, in order to check, you can try each of these questions, put it here. Mình có thể thử từng cái điều kiện này và mình bỏ ở đây, mình sẽ thấy nó không có thỏa. Một vài cái nó không thỏa. Just put these numbers in this one and you see that it's not 4. Because let's try 4, okay? If this person has 4 children, 2 children, though, so you have 4 grandchildren, right? It means that the second condition is not satisfied because each of my sons does not have the same number of children now. Nếu mà bây giờ có 4 người đi thì cái điều kiện thứ hai nó không thỏa, tại vì mỗi người con này phải có cùng số lượng children. So how about 6 then? If 6 children, then the second condition is met, but the first condition, each of my sons has twice as many brothers as he has children, is not met. Nếu mà bây giờ cái 6 đi thì cái điều kiện 2 nó thỏa, nhưng cái điều kiện 1 nó lại không thỏa. Why? Because look at this one. Each of my sons has as many brothers as he has children. Twice as many. Thì cái điều kiện 1 nó không thỏa, tại vì nó yêu cầu là mỗi một đứa con trai của tôi á, nó phải có gấp đôi số lượng brothers so với số lượng cháu mà con em mà nó có, nhưng mà cái này nó bằng nhau rồi, đâu có thỏa đâu. Đúng mọi người? Yeah. But so it means that 6 is wrong, 4 is wrong, 2 is of course wrong too. So the only thing correct is 3, isn't it? Cái câu duy nhất còn lại nó chỉ là số 3 thôi. 3 grandchildren, isn't it? You understand my logic? Vâng ạ. So some question is actually easier to draw it out, you know. Một số câu trả lời nó có thể dễ dàng được xử lý hơn. Của câu hỏi được dễ dàng xử lý hơn bằng cách mà vẽ trả lời ra. Okay, let's do this one.
Okay. A factory manufactures cell phone. The probability that a defective product, một cái sản phẩm bị defect tức là bị hư hại á, hoặc là nó làm việc mà nó không đúng như là cái mục đích mà nó đưa ra á, là 4%. Tức là 96% sẽ là sản phẩm ok. So it means 96% will be like very good products, okay? 5 phones were chosen randomly. Chúng ta chọn ngẫu nhiên 5 cái điện thoại. What is the probability that none of them is effective? Xác suất để mà không có cái nào bị defective là bao nhiêu các bạn? So it means that the first one is good, second one is good, third one is good, fourth and fifth one is also good. So 0.96 times 0.96 times 0.96 times 0.96 times 0.96. Okay. And then what is the answer? So you should get to about 81.5, right? Right. 81.5%, isn't it? So the answer is 81.5%. Nhớ là cái xác suất mà tất cả đều như thế nào đó thì mình phải nhân nhau nha. Để tại vì tất cả sự kiện đó phải xảy ra cùng lúc. Alright, so 81.5%. Okay, so work out which letter comes next in the sequence. Ký tự nào sẽ tiếp theo sau cái sâu chuỗi này. P. No. It's actually O. A, B, C, D, E, F. So it's like five letters apart. Từ A đến F là có phải là 5 ký tự, cách nhau 5 ký tự không? But F, G, H, I, J, between F and J is like 4 letters apart. 4 ký tự cách nhau giữa F và J. So F, G, H, I, J, K, L, M. So between J and M is like 3 letters apart. So it means the next one should be 2 letters apart, isn't it? Cái tiếp theo nó phải là cách nhau 2 ký tự không? 2. M, N, O. Đúng không mọi người? So the next one should be O, isn't it? Cái tiếp theo nó phải là cách nhau 2 ký tự là O nè. Lúc đầu cách nhau 5, xong rồi 4, rồi 3, rồi 2. Dạ, nó theo quy luật như vậy. So the next one should be O. This one should be easy. Okay, how many cubic units is the volume of the prism?
24. Cái thể tích của cái lăng kính này là bao nhiêu cubic units vậy các bạn? Nhân nhau thôi mà. 24. 2 times 3 times 4 is gonna be 24 cubic units. Cái chữ cubic này là mũ 3 đó, hình khối đó. Còn square là hình vuông là mũ 2. Okay, so this one. Okay. When Bob was 4 years old, his mother was 32. Now the mother is 3 times older than Bob. How old is Bob now? Khi Bob 4 tuổi đi, thì mẹ ảnh 32 tuổi. Bây giờ mẹ ảnh gấp 3 lần số tuổi của Bob, tại vì mẹ ảnh già hơn Bob 3 lần. Thì hỏi Bob bao nhiêu tuổi giờ? Hoặc là phương trình thôi. So just have to create a equation, you know. So sự khác biệt tuổi có phải là 32 trừ 4 bằng 28 các bạn. So the difference in age is 28. So now consider Bob's age as x. Gọi tuổi của Bob là x đi. So mothers of Bob is 3x, isn't it? Because now the mother is 3 times older than Bob. But then the difference between their age is still the same. Mẹ Bob thì đương nhiên cái độ tuổi khác biệt giữa hai người nó không thay đổi, mặc dù là bao nhiêu năm trôi qua vẫn khác biệt chừng đó thôi. So 3x minus x equal to 28, isn't it? Tuổi mẹ 3x trừ cho tuổi con nó vẫn bằng 28. So it arrived at 2x is 28 and x equal to 14, isn't it? So Bob is 14 years old, isn't it? Cái câu này á, bạn nào quất số 42 là các bạn sẽ hiểu lầm là tổng tuổi của hai người. Nó không hỏi gì đâu nha. They do not ask for the total age of the both of them, okay? Or they do not ask for the mom's age, okay? Alright, so the answer is 14. How? So let's go to the next one. Let's see how many we have left. Not much. We can finish this one today. Đó, chứ đâu có toán đâu có khó lắm đâu mà các bạn không có cần phải hốt hoảng. Lúc này đúng toán lớp 2 luôn này, nhưng mà không nhớ. This is like secondary school math, but I don't remember anything.
Okay, Peter's regular salary bonus. Regular salary plus bonus is altogether 3,600. And Peter's regular salary is $3,100 more than the bonus. They asked what is Peter's regular salary. So bây giờ cái tổng lương cộng với thưởng là 3.600, nhưng mà cái lương á bình thường á thì nó lại lớn hơn cái thưởng là 3.100. Thì hỏi là lương bình thường là bao nhiêu? Đúng ta cấp 2 luôn á. Okay, let's consider Peter's regular salary as X, okay? So X plus bonus, it's 3,600. But X minus bonus is 3,100. Hai cái phương trình nó cộng nhau nó sẽ loại được cái bonus. Tại cái cộng cái trừ mà. So plus the two equation together, you have 2x equal to 6,700. So x is 3350, right? Okay, 3,350. Or we can call it 3,350. 3,350 hoặc là 3,350 cũng được. 3,350, 3,350. Okay, the same thing here. And then let's do this. Read it carefully, please. Đọc kỹ nha mọi người. Đọc kỹ đề này các bạn. Bây giờ nó nói là giá của sản phẩm được giảm một khoản là 12%. Thì nó gây ra cái doanh số cái sản phẩm này nó tăng một khoản là 25%.
thì nó hỏi cái thu nhập từ cái doanh số đó thay đổi bao nhiêu %. Đọc kỹ đề. The income from the sales have changed. How many %? Nếu mà doanh số sản phẩm tăng 20% thì có phải cái thu nhập của y chang là 25% các bạn? Vâng. Nhiều khi các bạn có đọc kỹ đề đi, nó hỏi cái gì thì mình mới đưa nó cái đó thôi. Just read it carefully. Of course, the income from the sales is exactly 25% plus, right? So this is a trick question, một cái câu để mà lừa người ta, làm cho đã vô cuối cùng không chịu đọc đề kỹ. So it's 25% anyway. Or I think it's better if you put this one into ChatGPT. Try to see how it does. Okay. Maybe it's a good idea. Cái câu này Lucas chơi trái banh gì nè. This one we did it before. Ranking we did it also. Dice we did it also. Alphabet test we did also. This is the end of the file. Hết file rồi. So that's all for this one. We still have this one to do, okay? Đề thi tháng 2 nè. Maybe it will be just one class, I think. Maybe if you want to learn something more advanced, we can do this one. Nó khó lắm luôn á. It's actually much more difficult. But I'm not so sure if you need that. You have to ask Mr. Tony, okay? Hỏi thầy Tony xem các bạn cần học Advanced Math không nha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.